Sonny Playhouse TV. Con thích đồ bắp. Xin chào mọi người. Hôm nay Bảo Sơn đang làm gì vậy con? Con đang làm gì vậy? Con keo kia. Con đang làm gì á? Con keo bắp. À, con đang kéo bắp hả? Con keo bắp. Con phụ ba lột bắp hả? Cho đồ bắp để bắp. À, lột bắp. Ừ, giỏi quá. Ba chi nó bắp. Đây là cái gì con? Mắm. Rau bắp. Rau bắp. Đây là rau bắp. Giỏi quá. Nãy giờ Bảo Sơn lột được mấy quả rồi con? Hả? 2-3 quả chưa? 2 quả chưa? Hả? Quả này quả thứ mấy? Quả thứ 2 hả? Quả thứ hai. À, quả thứ 2. Là... Bắp tiếng Anh là cái gì Bảo Sơn? Bắp tiếng Anh là Corn. corn. À, corn. Corn. Con bắp màu gì? Bắp màu gì vậy con? Bắp có màu gì? Vàng. À, bắp có màu vàng. Màu vàng con gọi là gì con? Yellow. Yellow. Giỏi quá. Ta. Sạch sẽ quá vậy sao? Bảo Sơn lột sạch hết rau bắp luôn nè. Lột hết đi. Cảm ơn Bảo Sơn nhiều nha. Ba ta thêm hai ba. Ba Lâm cho thêm cho con. Bà có mấy bao luôn nè. Nè. Ha. Bắp ngon mà Thơm. Con thích ăn bắp không? Con thích ăn bắp kiểu gì? Con thích ăn bắp khô. Bắp lớn hả? Đó, con làm này. Đó, lon đấy. Đây nè. Đi rồi nè. Rồi đây nè. Bảo Sơn con thích ăn bắp không? Con thích ăn bắp. À, con thích ăn quả bắp. Mấy cái này. Cái này. Nè. Đi rồi. Rồi. Xin chào Bảo Sơn, con đang đi đâu vậy? Con đi đâu vậy? Con đi đâu? À, con phụ ba làm gì? Học vào vai đọc coi. Ồ, Bóng cái gì quanh đây? hả? Ồ, con để bắp ở dưới gốc cây hả? Rồi, xách vòng đi. Rồi bước theo mình sẽ làm gì? Mình vô quán bắp ăn ha. Để nướng ha. Nhìn nghe. Xin chào các bạn, hôm nay làm Nướng bắp hả? nướng bắp. Quấn bắp vô giấy bạc hả? Cuốn bắp cho bạc. Ồ, như vậy hả? Vậy thì con lấy một cái bắp trước đi.
Lấy cái bự hơn. Ừ. Rồi, bỏ lên. Rồi, nè, quét chút bơ nè. Quét chút bơ. Quét lên bắp đi. Quét lên bắp đấy. Oh, wow, giỏi quá vậy. Rồi. Rồi, được rồi. Nè. Cho thêm một ít bơ. Cho thêm ít cho thơm ngon đúng không? Cho thơm ngon. Rồi bỏ cái đây lại. Rồi cái này là gì? Cái này là Hả? Tiêu hả? Phải tiêu không? tiêu. Rồi rắc tí tiêu lên đi. Rắc tí tiêu. Tắt đi. Chút thôi. Rồi được rồi. Rồi. Giỏi. Cho thêm một ít tiêu. Được rồi ha. Rồi sao nữa? Đổ đây phải không? Đổ. Còn lăn nữa phải không? Lăn. Đây. Lăn đi. Rồi. Quấn nó vô nha. Quấn nó vô. Rồi con quấn đi. Wow. Quấn đi. Quấn đây nè. Đây này quấn nè. Quấn lại. Đó. Rồi. Được rồi. Bịch thôi. Xếp này nè. Để này ra. Để này vô. Rồi để vô. Wow, giỏi quá. Rồi, có một cái rồi ha. Rồi lấy thêm một cái nữa nè. Ta thêm một ít bơ. Ta thêm một ít bơ vào. Rồi, được rồi. Thế đi. Bà Sơn lát nữa nấu ăn hả? Lát nữa bà Sơn nướng bắp cho mẹ ăn hả Sơn? Ngon quá à. Thay đi. Mình. Đó. Thay đi. Giỏi, bạn lên. Cái này cái máy gì vậy? Cái này là cái máy. Máy gì trong đây? Máy. Có gì trong đây? Có cái gì trong đây? Ở trong. Tiêu hả? Tiêu. Rồi, nè đổ lên này. Rồi, lăn đó. Giỏi, lăn đi. Đúng rồi. Giơ tay. Khôn Được chưa? Được. Rồi, bắt nó vào. Rồi. Đúng rồi. Đó. Rồi, cái đầu vô. Đúng rồi. Giỏi. Con làm cái này ép nó xuống này. Giỏi. Rồi còn mấy quả trong đây? Hả? Quả nữa hả? Rồi. Ta thêm một ít bơ nữa. Để bỏ hết đi. Rồi. Mạnh lên. Giỏi. Mạnh lên nữa. Cố lên. Giỏi. Rồi. Nè. Vào rồi. Vào chưa? Rồi bỏ vô. Rồi. Lăn. Xong. Ngon hả? Ta thêm một ít bơ vào. Dính đồ vào. Rồi. Ngắn lên. Rồi. Rồi xong chưa?
Rồi nè, manh nó nè. Ừ. Con phụ ba đưa bắp để ba nướng nha. Cái sao lò nóng phải không? Nguy hiểm phải không? Chỉ để cho người lớn thôi nha. Không phải có người lớn bên cạnh phải không? Không, còn tôm nhà. Ừ, đấy, lấy bắp cho ba nướng nè. Một. Nhanh lên. Giỏi quá. Rồi mấy quả bà Sơn? Mấy quả bắp vậy? Đếm đi. 1, 2, 3, 4, 5. Tí nữa Dạ, mình có có. được 5 quả bắp ăn phải không? 5 quả bắp ăn. Hả phải? Ừ.